nhà để bố đi điện thoại con xem. Không có được vay bố ạ. Tìm thế nào để thu xếp để cho chú thôi. Người nhà cháu có chuyện gì đấy? Vâng, chú về gặp thí sinh tí thôi. Học sinh nhá? Vâng. Học sinh làm gì? Vâng, nó vay tiền của chú. Sinh vay tiền của chú á? Vâng. Đi làm đường xa vì mệt không biết đường nghỉ. Nóng đi làm những cái việc lặt vặt linh tinh. Chăn mấy con gà con vịt kia. Nào lớn một tí á, bắt phải thịt hết. Đi học về có vui không? Vui nhỉ. Bỏ tay thế này này, em biết bỏ tay này, cô giáo bảo em biết bỏ tay đấy. Bỏ tay này. Này. Đập đập cái này, đừng đập lên nhá, quả bóng đấy. Ừ. Ở kia. Ừ. Lấy cái gì? Ôi Quyên. Mà đi bà Quyên. Đi bà Quyên nhá. Đi đi cô. Không thì Quyên đi. Ô, rồi bé đi học về mới Quyên nhà á. Ngoan quá nhỉ. Rồi. Con gái đi ở xa thế. Đấy, con gái nó ở đây này. Nó xa thế nhỉ. Nó đi trước đi với kia bảo nó có con đấy, con nó về đây rồi. Anh ơi, thế bảo cháu bảo là cháu nào nhỉ? Nó bảo đấy, nhà nó ở đây này. À, Cái con Sinh bây giờ đang ở của nó đây này. thế à? Thế còn chưa mời cưới đến anh đấy. À, nó chuẩn bị cưới à? Nó chuẩn bị cưới đó, cưới hai đứa cưới con dâu đi về nhà ở rể đấy. À, thế à? Mà còn chứ mời anh bây giờ còn có tạm xếp ở nhà nữa mà chắc mai thì chắc đến cho anh được. Tôi sắp xếp chỗ tiền của anh trước á. Đi vào nhà đi hỏi xem nó nhá. Đi. Đấy nhà đây này. À, nhà này. Đấy tí đủ. Ôi, rào tốt nhỉ. Cháu nhá. Con cái của chú đâu rồi? Con gái của cháu người ta ngủ trong nhà kia. Làm sao đây ngủ đấy, giờ này ngủ làm gì nữa? Thế bà đi gọi con Sinh rể cái. Vâng. Tí việc hỏi nó xem. Cháu ơi, bây giờ còn đang ngủ á, cháu dậy đi, bố của cháu
mẹ đang ở dưới sàn kia xem với cháu đấy. Nó ngủ nó tìm gì ai tìm. Bố cháu đây. Bố cháu rồi. Bố cháu á? Ừ. Bố cháu đang ở dưới sàn, cả thêm một người đi cùng bố cháu nữa đấy. Nó ra kia xem. Ừ, 2 người, cả bố là 2 người. Nhà cháu ở đây à? Cái xuống nhà để bố có tí gì hỏi con xem. Số phận của mình bố hỏi cái vấn đề có tí gì đấy. Sao chú biết cháu ở đâu? Đấy về bố cháu dẫn chú về. Thế cô vào nhà đi, cô ngồi thì bố hỏi tí có gì đấy. Thế cái chú này nó ra tìm bố rồi đưa tin bố phải đưa ra đây đấy, ra đây để hỏi con xem có phải số chính xác đấy không. Đi vào nhà đi. Để bố hỏi xem hôm nay cái anh này nó sang nhà bố bảo là con vay nó 10 triệu tiền sao, có phải được vay không hay là không vay? Thì con có được vay bố ạ. Thế hôm qua cái kia bố vừa còn mẹ vào lấy tiền về còn chưa kịp trả nữa thì con lại đi vay cái tiền đấy làm gì? Có việc gì mà vay cái tiền hàng 10 triệu làm gì này? Đấy con có việc gấp quá nên con đi vay của chú này. Con đi vay tiền về trả cho cái ông béo hôm qua ấy. Tại ông đấy tìm trước nên là con vay trước 10 triệu thì con trả. Thế thì bố hỏi xem nhá. Thế hôm qua con bảo đấy gắn được cái điện thoại là 2 triệu rồi thì còn nợ 28 triệu. Thế thì con lại đi vay hàng 10 triệu đi trả, thế bây giờ còn nợ bao nhiêu nữa? Vay đâu hèn hỏi cho bố, điện cho bố thế nào chứ, không mượn máy bảo nó điện cho bố, rõ ràng bố biết được. Thế bây giờ cứ bảo vay trả kia là có phải thế không? Thì thật ra là con cũng nợ anh kia 50 triệu ạ. Ừ. 50 triệu xong ông kia lấy xe 10 triệu xong ông lại đòi thêm 10 triệu nữa. Thế là con không có tiền, con lấy xe xong lấy tiền trả cho ông kia luôn. Thế sao lại là vay tiền nhiều thế? Làm cái gì mà vay đến hàng 50 triệu tiền để trả cái gì bằng kia đấy hả? Làm gì mình vay gì mình phải thông qua cho bố biết chứ, xong cứ đi vay tự do thế, bắt đầu người ta đến hòn nợ bắt đầu mới ra bảo bố chặn nợ thì bố bao giờ mới trả được hết nợ của con à? Đấy con lấy đi, đấy con bị ốm con lấy đi chữa bệnh, mà có một phần con lấy đi chơi, bạn con rủ con đi chơi nhưng con lấy đi chơi hết rồi. Chơi gì mà chơi đến hàng nhiều tiền thế hả con? Mỗi ngày tăng một tí, ngày tăng tí thế có phải khổ bố không? Tôi thấy bố không đơn giản đâu, bố bây giờ bạc hết rồi đấy. Làm gì mà làm thì phải tiết kiệm một tí con ơi, nay bị chết bố rồi. Cái đầu tiền mà trả gì thế hả? Mà mẹ có tiền mà mẹ Nó có tiền biết nó có, nhưng một hôn nước mắt nó làm mà con biết không? Một nước mắt nó làm mà vất vả lắm chứ. Con cứ cậy mẹ có tiền thì làm này sao mà được, mẹ làm cũng vất vả lắm chứ. Thế hai bố con nói xong chưa? Còn chưa xong đấy, còn đang phải hỏi nó chính xác nữa. Mà biết thế rồi nó cũng nhận rồi nhưng mà chưa rõ ràng lắm. Thế cháu sinh ạ. Bây giờ cũng đến ngày hẹn rồi. Bây giờ
thu xếp để cho chú thôi. Chú ơi, thật ra bây giờ cháu cũng không có tiền đâu chú ạ. Nhưng mà đến ngày hẹn rồi, nếu bây giờ cháu cũng phải cả gia đình xem thế nào cũng thu xếp để cho chú nữa. Xong mai nếu thiếu cái gì chú vẫn lại cho vay mượn sau mà. Bây giờ chú lại cần thêm một ít tiền, rồi chú còn một tí việc nữa. Bây giờ không có tiền trả. Ô anh ô, vừa trả cái con sinh con Kim kia nó bảo thế vừa trả xong 28 triệu nó xong này, bây giờ không có tiền rồi anh ô. Anh cho tiền cho nó vay là tiền thừa đấy anh ạ. Anh không nói thẳng với anh thế đấy. Đấy bây giờ cháu đã đi vay rồi, bây giờ em bố con nếu không có tiền giả thì chú lại đi báo công an thôi. Bây giờ chú đến ngày hẹn thì chú cần rồi, bây giờ chú cũng mong anh với cháu thu xếp để cho anh thôi. Cái này không biết thế nào nữa, bây giờ thì tôi rất là bận rồi nó anh thế. Tôi bận lắm, bây giờ công việc một mình nữa, phải lo công việc này việc kia, lo cho nó nữa, xong rồi lo đến nó trả nợ cho nó nữa, không biết là nó làm cái gì thế này. Ô. Thế bây giờ cháu ạ, bây giờ tìm thế nào để thu xếp để cho chú thôi. Đấy đấy thì đấy cháu cũng bảo là thiếu tiền, cũng làm giấy thủ tục cũng nhất trí rồi. Bây giờ cháu phải tìm kiếm về giải cho chú thôi. Chú ơi, bây giờ cháu không có tiền cho chú đâu. Không có tiền không được. Bây giờ làm nào? Vừa bảo mẹ đưa cho bằng này tiền rồi trả đủ cái thằng kia thôi, thằng béo kia thôi. Bây giờ con lại vay phải trả thằng béo kia nữa, bây giờ lại thêm 10 triệu nữa thì bây giờ bố đến lo tiền ra nữa. Còn lo cái tiền cưới cho con nữa, đau đầu lắm rồi đấy. Bây giờ nhá, mẹ hôm nay vừa gọi cho bố bảo là thôi để nốt sáng mai nó mới chuyển tiền về, rồi để cho bố rồi mới trả cái ông béo kia. Đấy, bây giờ thế con trả được ông béo rồi, bây giờ con lại phát sinh ra để được vay cái thằng này là 10 triệu nữa, bảo bố cũng vay người trả ông béo. Thế mai lại phát sinh ra cứ máy thế này thì lên bố đến tôi tiền trả cho con được. Đó. Con có về tao nói thật cho bố đi, đừng có úp bờ mở nhá, làm này chết người, chết bố luôn. Thì con nợ có 38 triệu thôi mà. Thì bố trả nốt cho con đi. Hôm qua bảo được 30 triệu, bây giờ lại để thêm 10 triệu thành 38 triệu. Thế bố trả cho con mãi thế là để cho con hư à nào đấy? Thì bố cứ trả đi, bây giờ mẹ có tiền mẹ làm suốt thì kia, có tiền đầy rồi. Thì bây giờ mẹ còn làm thế, bố vừa trình bày cho con đây, nó mồ hôi nước mắt nó làm cơ mà. Thế nó thương con quá, bảo thôi con nợ đây kia mà nó mới gửi về cho bố chứ không trả cho kia xong. Chứ xong là phát sinh ra cái thằng này rồi. Như thế mà tí trả hết cái này xong ngày kia lại phát sinh thêm mấy chục triệu nữa, có trên bố hỏng. Hả? Bây giờ có 38 triệu thôi mà. Biết cái gì? Bố của tao đó, bố của bố trả tiền cho con đi. Còn lắm này chết mất. Mẹ lúc nào cũng đi làm kia mẹ không về. Thì bây giờ mẹ nó đi làm rồi đấy, cái đồng tiền đấy còn gì nữa. Nó chơi đủ 3 năm nó mới về chứ bây giờ có đi được 2 năm, còn 1 năm nó mới về. Thì bây giờ con rồi mà cứ thế thì sau nó tích được tiền về nó về nhà nó có tiền nữa. Sao không có, mẹ đi làm nhiều tiền, tí nữa bố gọi cho mẹ đi. Không bảo mẹ lấy tiền về trả cho chú này đi. Mẹ còn chửi còn chết. Nó còn ăn cơm không ngon đấy. Hay bố con ạ, không nói nữa. Nếu như thế này may chú cũng không dám cho vay mượn nữa. Giờ xem hay bố con thu xếp cũng 10 triệu cũng không đáng bao nhiêu đâu, thì thu xếp để cho chú trước, còn cái kia 30 triệu thì để sau. Cái kia là cả may bắt đầu trả nói rồi anh ạ. May bắt đầu mang đi trả cái ông béo kia rồi.
Mà nó chuyển phát là tôi chuyển khoản nó luôn mà. Chỉ để cho Bố ông bố béo lấy thôi. đi trả cho chú này trước đi, xong rồi mai mẹ xin mẹ thêm 10 triệu nữa. Đúng đấy anh ạ. Có nghĩa là chỗ kia nhiều thì để giả sau, còn chỗ của chú thì ít thì giả cho chú trước thôi. Không được anh ạ. Anh bảo anh thế này. Cái chỗ kia là nó tính năm phải cơ. Coi như là nó qua đi là nó lãi nó cao lắm. Bằng lấy tiền không đơn giản thế nào luôn. Bây giờ phải trả cái thằng béo kia trước đã. Thằng béo trước xong bắt đầu là mới tính tiền khoản của anh kia. Đấy bây giờ cứ thu xếp với chú thôi. Không được, bây giờ nó hứa thằng béo kia là ngày mai trả nó rồi. Mai nữa, sáng mai nó sẽ chuyển về rồi. Mà bây giờ chuyển chỉ có 30 triệu về rồi. Bây giờ nó đúng ra bây giờ cái chỗ của anh đấy bây giờ là thế bỏ lại tầm một thời gian ngắn thôi để tôi đóng vào đã. Không được đâu anh ạ. Nếu không được thì anh cũng tăng cái lãi suất 5 phẩy đấy. Không thì không tìm đâu ra được tiền cho vay như thế này đâu. Không được anh ạ. Anh nếu anh làm thế chết em mất. Vì là các anh em mình Cái cũng... lúc đấy viết giấy có như thế đâu. Cháu ạ, nếu không làm được chú thì chú tăng lãi suất lên thôi. Đấy, bây giờ nếu không tăng thì nếu như trước mình đã thống nhất thì đấy bây giờ hai bố con cứ tìm giả cho chú thôi. Nhưng mà bây giờ cháu không có tiền ở đây thì không có thật mà. Hay là để ngày mai ngày kia đi chú. Không được đâu. Không được thì chú đi báo công an đấy. Cho có ăn quỵt tiền của chú đâu mà chú đi báo công an. Nhưng mà chú cũng già rồi, không làm được đâu. Với là cũng gom được một ít để làm vốn thôi. Bây giờ cháu không có tiền trả đâu. Nếu không có tiền trả chú báo công an thôi. Bây giờ để cho công an làm việc thôi. Không bây giờ chú cũng không biết nói thế nào nhiều nữa. Bố trả cho con đi, không họ báo công an rồi. Bây giờ bố nhá, hôm qua bố vừa bảo mẹ sáng mai mới chuyển cho bố, bây giờ lại gọi cho mẹ bảo chuyển thêm 10 triệu nữa. Nó lấy cái gì tiền ăn nữa ở trong đấy, nó bảo chỉ còn giữ 10 triệu ở trong bên kia thôi. Tháng của nó làm được có 40 triệu thôi. Thế bây giờ gửi về hết thì nó lấy gì mà ăn? Mẹ không thương mẹ hả con? Thế mẹ đi làm lâu mẹ trả dư nhiều. Dư gì hôm nọ lại gửi về đây, gửi về đây còn trả cho con đây. Xong lại phải bố làm cái nhà nữa là trả tiền của mẹ, tiền của ai? Bố gọi cho mẹ xin nữa đi. Thì bây giờ làm nào? Bây giờ tính xem đã nhá. Để tối nay bố về bố nghiên cứu đã đó. Để cứ khất anh này qua ngày mai đi đã, xong hết trả nó nhá. Bây giờ nhá. Con vay nó 10 triệu, con khất nó đi. Khất nó qua ngày mai hay ngày kia bố hay tính hay thanh toán cho nó. Nhá. Chú ơi. Dạ. Bây giờ thật ra là bây giờ cháu cũng không có tiền đâu. Hay là chú cho cháu xin thêm 2 ngày nữa là cháu có lấy tiền đi xuống nhà chú để trả cho chú ấy. Không được đâu cháu ạ. Quyết hôm nay cố để cho chú xin được đầy đủ cho chú đi về đấy. Không chú vẫn ở đây đòi suốt đấy. Nhưng mà bây giờ cháu không có tiền mà. Thì, bảo mẹ có tiền thì cứ bảo mẹ gửi về thôi. Bây giờ chú về thì chú không có tiền chú về thế nào được. Chú đã cho cháu vay rồi. Nếu thế này thì sau này sao dám còn cho vay nữa. Nhưng bây giờ cháu không có thì lấy đâu ra trả cho chú. Chết thôi, con ơi, muốn làm bố gì? Có tắt mồ hôi rồi, tóc bạc hết rồi. Lo đám cưới cái tiền thì mày cũng phải vừa đâu. Đấy, thì lo cho con trả nợ nữa. Sau bố ngủ rồi say nữa bây giờ, hả? Con làm cái gì làm cũng vừa phải chứ, cho con phải nghiên cứu chứ, xong làm quá như thế này làm nào được bây giờ? Con nợ có 30 mấy triệu mà bố còn nợ đầy kìa. Bố nợ muốn làm nhà muốn nợ chứ, làm nhà muốn nợ bố trả người ta sắp hết rồi, cũng nợ bao nhiêu đâu, chứ không phải cũng phải như tiêu như con nó.
Chứ anh này nó không cho mình khấn nợ thì làm nào còn. Đấy không cho thì không về đâu. Bây giờ nhá, anh con phải bảo nó bây giờ này, khớt nó đúng Thì là bố bảo luôn ngày đi kia bố sẽ trả cho con, nhưng mà trả cho con nhá. Từ nay đi con nó còn như thế nữa là bó tay rồi nhá. Còn mỗi một ngày thì lại phát sinh ra mà này tiền nữa là bố chịu rồi nhá. Thế bây giờ nhá, đến ngày kia là sẽ còn khớt nó đi, ngày kia sẽ đi tìm tiền trả cho nó, trả cho cái anh này này. Nhưng mà chính xác con nợ mà này gì không phát sinh đâu gì. Vâng. Chú này nợ 10 triệu, còn anh béo kia 28 triệu. 8 triệu mày trả rồi, sáng mai là 10 giờ là cuột cho nó xong đấy, có đấy rồi. Thì bây giờ trả anh béo anh này xong, bây giờ còn có chỗ nào nợ nữa không? Hết rồi. Thì hôm qua ông bảo 28 triệu không còn nợ nữa, thì bây giờ hôm nay lại phát sinh ra 10 triệu nữa. Thế cả mai trả cái ông này xong thì bây giờ còn nữa cả phát sinh ra làm nào? Hả? Con nói thật với bố là bây giờ không còn nữa rồi. Cũng vừa mở với bố nhá. Nói thật này nhá. Hết rồi nữa. Mấy tiết bố khổ không? Một cái áo không có mặc này này. Thấy chưa? Khổ như thế con còn chưa thương bố. Còn lo cưới cho con thành người nữa. Đám cưới thì còn chưa đâu vào đâu nữa. Mẹ cháu bảo với bà cứ chưa đâu vào đâu, còn nói linh tinh nữa, còn đang đo đầu nữa. Đã được việc đâu. Ở đây thì cứ thế mỗi một ngày ra một tí, ngày ra một tí, thế này thì làm nào? Hả? Sao bà ngủ được? Thế bố hỏi này, con cứ như thế này đấy thì mai mà tiêu như thế này, bút độ thế này đấy thì mai nó để con ra thì lấy cái gì mà nuôi nó, lấy cái gì mà tiền nuôi nó à? Bố chỉ hỏi con thế. Đó. Con phải tiết kiệm một tí chứ, con đi vay nợ nữa đâu con ơi. Đi vay nợ thì con đã trả được đâu, vất vả bố lắm. Còn của chú không cho ra ngày kia đấy nhá. Hôm nay quyết định thanh toán cho chú hết thôi, không cho dài dòng nữa. Quyết hôm nay là thanh toán để cho chú nhớ ra ngày kia thì chú phải tính lãi suất 5 phẩy đấy. Rồi bây giờ nhá anh ạ, Bố cứ lấy cái kia trả trước cho chú đi. bây giờ biết thế đã, bố còn có tính cái nước đi cơ, nước 1 nước 2 cơ, hiểu chưa? Thì bây giờ nhá, bố sẽ trả cho con 10 triệu này, nhưng mà từ nay con đừng còn đi vay thằng nào nữa nhá. Vay là con phải trả nhá, con tự đi làm mà trả người ta nhá. Bố không có gì mà tiền lắm này đâu, không phải ngân hàng đâu nhé con ạ. Ngân hàng nó in được ra cơ mới có nhá, nhà nước in được ra mới có tiền thế này. Một hôm nước mắt người ta đi làm ngày có 100-200 nghìn mà đơn giản à con. Bố là đang đi làm ấy, làm cho đấy nó có 15 triệu một tháng này, cho nó hứa bố vào 2-3 ngày trả nhờ đến lương rồi, nhưng mà tôi chắc là cô đã trả cho bố đâu. Nếu mà trả cho bố thì bố mới có tiền trả cho con cho ông anh này. Đấy. Không là không có tiền đâu. Có 15 triệu cho đấy đấy, bố làm một ngày công của bố ấy, 1 tháng đấy mà. Nhưng mà nó bảo ngày kia mới trả, nhưng mà không biết có trả không. Nếu mà không trả thì lấy tôi tiền trả cho nó. Khớt nó đến ngày kia trả nó này. Bố cứ lấy tiền trả cho con đi, xong sau này con lấy anh Bảo về, xong anh Bảo các lấy tiền trả cho bố nhỉ. Giờ con cũng đang mang thai con của anh Bảo thôi. Biết rồi, bố biết thế rồi, nhưng mà là bố cũng cho con nghĩ nhiều đâu, càng thương con là con lại càng hư thôi nhá. Không được hư thế nhá. Ngoan ngoãn thì bố ra nhà bên kia bố cứ ông Bảo bố cho tất hết mà, có gì đâu. Thế chấp hết ở đấy mà, sổ đỏ cho cầm hết mà. Bố không phải giữ nữa đâu. Nếu mà làm như thế thì lấy đâu tiền. Hay là bố bán một ít đất để đi trả.
Ô, bố không bán đất đâu, không còn đất đâu, bán đất đi là nghèo chết thôi, không bán đâu. Thấy nhà mình đầy ruộng thôi. Cây ruộng cũng thế, không ruộng mình nuôi mồm mình đấy, không bán được đâu. Bán đất đi là không mua được về đâu. Người sinh ra đất không sinh đâu nhá, con nhá. Con hiểu thế này chưa? Mỗi một ngày sinh một người. Con cứ tính xem. Mà cái đất nó lúc nào nó cũng nằm ở đấy mà con đòi bố bán đất đi thì con nghĩ kiểu gì đấy hả? Đất thì bố bán được thôi nhưng mà bố không bán chứ. Bố muốn giữ chỉ cho các con lá, giữ cho ai? Nếu không bố tiêu pha như con bố chả bán đi lâu rồi, bán thì tiêu xài rồi nhưng mà bố không bán đâu. Nó có mỗi mình con bố để đất nhiều lắm gì. Thì cứ để cho con hết, cho con đấy lấy thằng Bảo này. Bố giao hết cho mà, lúc nào bố đi, bố chết đi xong rồi con thì làm gì con làm chứ. Thì bây giờ bố không lấy tiền trả cho bác trước đi, không bác có về đâu. Thôi bây giờ tôi cũng cất đấy anh ạ. Bây giờ tôi thay đứa con gái tôi cất anh nhá. Để tôi đứng lên tôi làm ra này. Bây giờ anh để tôi cất thay đấy, đến ngày kia tôi thanh toán cho anh. Anh cứ về đi nhá. Nếu anh cất thế cũng được nhưng mà lãi suất lại thêm nhá. Thôi thì chú cũng Bởi vì nó chỉ thêm 2 ngày thôi thì không có gì giấy sốt đâu. Anh em mình nói thẳng đi. Tôi cũng rất là nghèo đấy anh ạ. Bởi vì tôi nợ nhiều lắm rồi. Cái đứa này làm cái gì nợ thế anh đấy trình bày cho anh nhìn thấy, anh thấy chưa? Thế khổ chưa? đấy là việc Đấy. của gia đình anh thôi. Nhưng mà của anh là của anh đã vay mượn thì ra vay mượn. Rồi anh cứ về đi xong ngày kia anh lên đây tôi thanh toán cho anh nhá. Sang nhà tôi nhá. Chú cho cháu phát thêm 2 ngày nữa. Tôi sẽ trả cho anh đủ. Thế nên thì chẳng là chết chú à. Thôi bây giờ anh cứ về đi. Về đi thế ngày kia tôi sẽ thanh toán cho anh nhá. Anh cứ về đi. Hai bố con thế nhá. Nếu ngày kia nước không lả thì không được đâu nhá. Đấy tính không phải 5 phẩy đâu nhá. Đấy bây giờ chú cố cho ngày kia nhá. Nếu không được thì hai bố con không phải Cứ về 5 đi. phẩy đấy nhá. Tôi hứa tôi làm việc được. Vâng. Anh cứ về đi. Rồi chú. Nhất trí nhá. Vâng cháu. Rồi chú nhá. Ừ. Ừ, chú đến nhà cháu có việc gì đấy? Vâng chú về gặp cái sinh tí thôi. Học sinh nhá. Vâng. Học sinh làm gì? Vâng nó vay tiền của chú. Sinh vay tiền của chú á? Vâng. Làm cái gì lại đi vay tiền của chú này thế này? Chuyện của em. Có gì thì chú cứ bình tĩnh, chú ngồi xuống. Vâng. Cháu mới đi làm về thôi. Sao em làm cái gì mà lợi nhiều đấy? Chiều tối hôm qua có cái anh béo kia về đến hỏi tiền. Bây giờ lại có chú này đến. Thế là thế nào? Thế cháu ạ, nó sinh đi cũng bảo là gia đình thiếu ít tiền, cần ít tiền. Thì chú cũng gom còn một ít, đấy cũng là tin tưởng là nó cũng bảo hẹn ngày ngắn thôi. Hôm nay cũng đến ngày hẹn rồi, xong là À, hôm nay đến đây giả? vâng, đấy xong là nhưng mà hai bố con lại khớt bảo ngày kia. Nếu ngày kia thì chú chắc phải thêm lãi suất một tí đấy, không thì chết chú đấy. Thế sinh thì mượn lâu chưa? Một tuần mà. Một tuần á? Nó bảo hẹn một tuần thôi. Đấy chú xem đi, con gái của chú này tốt đẹp chưa? Cứ mỗi một ngày lại gọi bố sang đây. Xong rồi bao nhiêu là chuyện. Ngày mai ngày kia nữa lại thêm vài khoản nữa thì chú làm thế nào? Đấy chú giáo dục con gái của chú thế này đấy. Thì chú nói này cháu ạ. Chuyện của em. Chuyện cái gì? Bây giờ em biết đây là nhà của ai không? À? Mấy hôm nay là toàn người đến hỏi nọ hỏi kia nhá. Không mấy nữa là em lại đi xích mích với mấy cái người đầu đường xó chợ lại chạy vào đến tận nhà anh thì quậy phá nhà anh đi làm thế nào? Anh đi làm anh có bao giờ ở nhà kiểm soát em suốt đâu. Thế cháu là chồng của cháu Sinh à? Không. Thế anh bảo cháu Sinh này lấy cháu bảo chuẩn bị sắp cưới mà.
chú đừng có tin bố của Sinh nói thế, không phải thế đâu. Đâu Cháu với luôn. cái Sinh có mấy chuyện gọi là hiểu lầm một chút, có mấy chuyện đấy thôi. Xong là Sinh bây giờ tạm thời đang ở đây. Mấy chuyện này thì cháu không tiện nói với chú. Đấy, lúc đấy anh còn bảo ngày mai đi mời đến chú rồi. Mấy cái chuyện đấy thì thôi, cháu cũng không muốn nói nữa. Bây giờ vào thẳng vấn đề đấy, cái chỗ chuyện việc của chú kia. Vâng. Bây Cái giờ này chú giải quyết xong rồi, không phải nói hỏi nhiều. Chú hỏi đây này, chú hỏi cháu bảo đây này, cháu đi làm này có tiền không để chú vay 10 triệu trả cho Sinh cái khoản nói hết đã. chú hỏi tiền cháu á. Vâng. Ô, Trước sau cũng hai bố con mà. chú hay nhỉ. Không lâu cũng hai Chú bố biết thế con. nào ấy. Thì cho dứt khoát thế xong rồi Cái chú này trả là về sau. việc của chú với cái Sinh. Sao tự nhiên lại đi hỏi cháu lấy tiền để trả nợ cho Sinh? Đấy, chú bây giờ không xể thời gian nữa, bây giờ nó khi nó không có nữa rồi. Thì hôm qua vừa gọi mẹ nó chỉ có 28 triệu về thôi. Không có nữa. Chẳng nhẽ bây giờ cháu lại lấy tiền để cho chú, rồi chú lại đi trả nợ cho con gái Cái mình. đấy chú mượn nó không phải là trả hộ nó đâu, cái này chú mượn là chú mới khách trả cho cháu thôi để cho dứt khoát cho cái anh này đã. Đấy. Mượn thì cháu không có đâu. Bây giờ nó thật ra thì cháu còn nuôi vợ nuôi con, còn cả bà nữa. Nuôi trẻ con nó có phải dễ dàng gì. Nhiều khoản chi tiêu rồi là ăn uống thế nọ thế kia. Còn cả con gái của chú nữa. Cháu lấy đâu ra mà tiền nhiều thế. Thôi cái đấy, chuyện đấy thì chỗ chú ấy Sinh thì nói chuyện với chú này đi. Bố xem hay là mẹ gọi lấy tiền về đấy. Mày lại gọi nó đúng rồi. Rồi bố không dám nghe đâu, bố tát rồi để một tí nữa về bố các lại gọi nó nhé. Sao nó lò liêu cái tay nó nóng rồi sao đấy, nó lúc này họ tiền nó là cái tay nó nóng lắm rồi đấy. Thế bây giờ cái chỗ nợ của cái Sinh giờ chú giải quyết thế nào? Đấy đang bảo hôm nay giải quyết nốt đi, của chú thì ít thôi. Còn cái kia ông béo kia là nhiều để ngày kia. Nhưng mà hai bố con cứ bảo thôi cứ để ra ngày kia rồi thôi. Vẫn nhất trí Hẹn thôi, ngày kia là gì? nhưng mà nếu ra ngày mai kia thì chú lại tăng lãi suất lên đấy, không thì cũng chết chú đấy. Rồi chú già cũng chẳng tìm kiếm được đâu ra đâu. Thôi cái đấy thì thôi, nếu mà chú đã bảo chỗ Sinh với bố của Sinh thế thì cứ làm thế đi. Còn thật ra đây là nhà của cháu. Vì cháu cũng rất là ngại là có người đến nhà cháu cứ hỏi chỗ này chỗ kia. Rồi có những cái gọi là hơi phức tạp một tí. Thật đấy, đây là nhà của cháu nhưng mà không phải là nhà của Sinh đâu. Cho nên là thời gian gần đây nhà cháu cũng nhiều người đi ra đi vào, nhà cháu cũng ngại. Mà cái đấy Có việc gì thì chú cứ anh cứ về đi. liên hệ trực tiếp với Về bên tôi gia đình thăm của lại Sinh xong là giải quyết ở ngoài thôi nhá. Cái nhà này nhà của cháu bảo thôi à, không phải nhà cái Sinh à? Không phải đâu, đấy nhà cháu mà, đây vợ cháu đây. Đây Thế, bà cụ với con của cháu đây này. thế bố nó bảo chuẩn bị cưới về đây. Không có chuyện đấy đâu. Dài hai bố con này. Cái chuyện này nó nói ra nó ấy lắm. Khó nghĩ nhỉ. Đấy. Thật ra là thì cái chuyện này ấy là chỗ Hay bố là- Sinh bảo là Anh xem cháu bảo này có tiền thì trả nốt đi, không thì Thôi, anh may cứ- lại về lại đi sang nhà anh cũng phiền hà người nữa thì có thì trả nốt. Anh cứ về đi. Chú Đến ngày kia anh lên sang nhà tôi khắc cho anh đủ nhá. Anh cứ về, không tôi nói là một hai đấy, ông cứ về đi. nhưng mà thật nhá, nhớ thật Tôi nhá là anh nói nhá. là không phải nói không mồm đâu, tôi nói là có ngay đấy. Tại cháu nhá. Sinh nhá. Không Hôm về đấy đi. đã nói đúng một tuần cơ mà. Hôm nay còn đã hơn một tuần rồi, xong là chú mới lên đấy. Còn lại bảo ra ngày kia thì không được đâu nhá. Anh cứ về đi. Để ngày kia cứ phi xe lên nhà tôi nhá. Tôi có gửi cho ông. Ông Thế thấy- thật nhá, hai bố con nhá. tôi thế là tôi nói cháu bảo thông cảm nhá. nói không có gì chú ạ. Vâng, thế thật nhá. Vâng, anh về đi. Cháu. Đấy, ngày kia phải thu xếp đầy đủ cho chú đấy. Không chú không tha đâu. Thế chú về nhá. Vâng. Về nhá cháu. Vâng chú về. Cháu về nhá bà. Vâng, cháu về nhé. Khiếp thật nhỉ. Con gái của chú đúng là còn hơn cả con trai.
để chú không biết tính nữa, bởi vì nó vay tiền về nó bảo là vay này cái kia về Thế chú được hỏi con chính xác con gái của chú bây giờ hiện tại đang dư nợ ngoài bao nhiêu chưa? Chính xác chưa? nó bảo chỉ có tầm đấy thì nó 3-8 triệu là hết sạch rồi, còn nợ ai nữa rồi, nó phải chính xác lắm rồi, nó không còn dư thêm Thế cái nào. chú không hỏi xem là cái gốc gác của cái 28 triệu hôm qua với hôm nay à? Dùng làm mục đích gì à? Chú không hỏi kỹ à? Chú cứ thấy con gái nói là bằng này là chú cứ xong là gật đầu là cứ thế mà đi theo sau mà trả nợ cho con gái thôi. Chú phải kiểm tra xem thế nào chứ. Đi khám bệnh thì phải. Khám bệnh gì? Anh hỏi thật nhá, bố em không dám nói, không dám trả lời. Anh hỏi em nhá, chính xác em nợ bao nhiêu tiền? Nói đi. Mượn chính xác của người ta bao nhiêu tiền? Mượn làm gì? Nói rõ cho bố biết, không ngày mai thì kia lại thêm vài người vào đến nhà anh nữa thì anh đuổi em đi đấy. Em đã bảo với bố rồi còn gì. Lên đi chữa bệnh xong rồi một ít kia em lấy đi tiêu chơi thì làm gì. Lúc nào em mượn cái khoản tiền của cái anh bé béo kia là lúc nào? Lâu chưa? Lâu rồi. Lâu là lúc nào? Mấy tháng rồi? Hay là mấy năm rồi? Không biết đâu. Từ lúc nào? Lâu rồi. Từ trước khi anh được em cứu về hay là trước đấy rồi? Mấy cái chuyện này có liên quan nhà anh đâu, nói trước ấy. Anh phải hỏi rõ ra, anh phải nói rõ để cho bố còn biết. Từ trước rồi. Từ cái đợt mà anh mới gặp lại em đấy á? Đúng không? Đúng rồi. Hay là cái đợt mà ngày trước em đến gặp vợ anh xong là em dọa vợ anh xong là em lấy tiền ném vào mặt vợ anh đúng không? Hay là em mượn tiền đi làm cái chuyện đấy? Đúng không? Có đâu. Thế ngày trước đây anh thấy vợ của anh nói bảo là em lấy tiền về mua chuộc vợ anh xong lại đuổi vợ anh đi để em đến với anh đúng không? Em ném tiền vào mặt vợ anh đúng không? Hay là cái thời gian đấy? Thời gian đấy anh thấy vợ anh bảo là em khoe khoang lắm đấy, cầm tiền rồi thế nọ thế kia đấy, phải không? Hay là đi mượn tiền để làm như thế? Em bảo không có rồi mà. Lúc đấy tiền của em tự đi kiếm rồi. Thế cháu hỏi chú trước đây là chú có lúc nào mà chú cho nhiều tiền cho con gái cầm không? Lấy tiền con tự đi kiếm mà. Thì chưa được cho tiền nó đâu. Khoảng Chưa cho 6 tháng trở lại đây ấy, có bao giờ cho cái Sinh cầm một đống tiền mà đi chơi hay thế nọ thế kia không? Không cho đâu. Mỗi một lần nó đi học xong rồi vay bạn là bố cho nó 20 triệu đi trả thằng bạn kia đâu mà. Lúc nào? Lâu rồi, cách đây tầm mấy tháng rồi. Thế rồi nó trả ông bạn nó lúc đang học. Thế là chú vừa mới đây à? Mới đây cho tiền cho Sinh đi giải cho bạn á? Ừ. Lâu rồi, nó mấy tháng. Chuyện nhà bố con nhà chú phức tạp quá. Làm như Có kiểu gì đâu, là nó đi chú học suốt ngày đi theo sau trả nợ cho con gái thôi. Lường cái gì? Chuyện của em thì anh. Chuyện cái gì? Ảnh hưởng trực tiếp đến nhà anh, hiểu chưa? Anh không phải trả nợ cho em đâu mà anh hỏi nhiều thế làm gì. Anh không hỏi à? Anh cũng là phận con. Em không thấy bố em khổ thế à? Hả? Bây giờ em mang vác hàng đống nợ mang về để cho bố em giả thì bố em lấy đâu mà sức mà kiếm tiền để giả cho em? Hả? Có 30 mấy triệu thôi mà. 30 mấy triệu không phải tiền à? Sao em mà cái đầu óc em nghĩ kiểu gì đấy? Thế cháu bảo nó nói thế cũng đúng đấy con ạ. Con phải hạch toán tính đi nhá. Xem xét lại cái bản thân em đi. Con nhá. Trưởng thành rồi. Không có thế không được nhá. Con lại bằng thái nữa xong lại đi như thế không được nhá. Nghiên cứu lại cái chỗ đấy nhá. Lớn cả Rồi rồi. nói đúng đấy. Bố Không thì giúp nghe được được đấy. cha mẹ rồi cái gì rồi còn mang họa về cho bố mẹ nữa. Không nên làm thế này nhá. Còn bố sẽ trả cho con thôi nhưng mà trả xong này sinh ra thì bố không có tiền trả nữa đâu nhá. Đợt này là bố là trả cho hết cho con rồi. Sau là còn có bố không trả đâu. Con tự đi làm con trả đấy nhá. Lúc đấy bố bực lên bố không cưới cho con rồi đấy. Cái này đúng là ông bố nào mà có đứa con gái như thế này thì chỉ có vất thôi, vất vả thôi chú ạ. Đâu cái đấy không lo đâu. Vấn đề đấy là Cháu không biết là chú nhiều tiền hay ít tiền không biết, nhưng mà theo cái đà này thì chú mà không chỉnh sửa nhanh thì con gái chú thế này sau này chú lại vất vả đấy. Cháu nói thật. Nhà của em liên quan gì cả. Không, anh chỉ góp ý thôi, nghe thì thôi, góp ý cho bố em nghe thôi, chứ bây giờ anh thấy bố em hơi nuông chiều em ấy.
chiều quá mức thì con lại hư thôi. Thì sửa nhá con nhá, không nên làm thế nhá. Bố không biết nói gì cho con được đâu. Bố chỉ biết thế thôi. Chứ bây giờ em làm mấy cái chuyện xấu rồi, ngày nào bố em cũng lên nhà anh. Bây giờ hết rồi, không có nữa đâu. Thôi bây giờ tối rồi bố cũng đi về đi. Bây giờ bố về đấy. Bây giờ là thì có ở đây nhá, có gì là bố sẽ trả cho 10 triệu cho anh kia người kia đấy. Cháu Đâu, không có tiền để giúp chú đâu, cháu có cháu cứ giúp chú, không nhìn thấy chú cũng thấy tội. Chú không nhớ cháu cũng có thôi thôi. Còn chú các bố trí các trả cho nó vấn đề đấy. Xong là lần sau mình có thể ra Vâng. biết bố là vất vả như thế này, khó khăn như thế này mà phải đi chạy lại công việc của con nữa, xong bắt đầu lại có cái chương trình nữa. Suốt ngày đi lại thế khổ không? Sửa cái tính của con đấy nhá. Con biết rồi. Bây giờ Sửa con đi nhá. phải đi vay tiền linh tinh nữa. Con thấy tiền là cái đi vay này vay kia, lúc đấy người ta báo công an bắt con đi tù đấy, sợ lắm đấy nhá. Đừng cứ nên làm thế rồi nhá. Bố đi nhá. Bố về cẩn thận. Sắp tối rồi bố về thôi, không chính không phải ở nhà, không ai ở nhà nữa, không làm việc đâu. Hay là chú ở lại ăn cơm với gia đình cháu Thôi xong chú rồi. về nhá. Chú không ăn cơm được nhá. Chú về thôi. Cháu nói chuyện với chú thì đôi khi cũng gọi là lời cũng hơi quá một chút, nhưng mà thì chú ở lại ăn cơm gia đình cháu rồi mà sao. Không được. Hôm nay mỗi mình nhớ bà lại đi vắng nữa phải về thôi. Không có bà ở nhà thì cũng ấy. Chú ăn cơm được mà không ăn cơm được mình. Thế thì chú về chứ. Về còn chăn này chăn kia lợn giết cả đấy. Chú về nhá. Vâng. Nhìn cái vẻ mặt có vẻ thành hơi phết nhỉ. Cứ lần nào có vấn đề gì thì gọi bố, xong là bố nhận giải quyết cho. Bố tự ra Ơi. đây chú. À, bác nhân vai đúng Không biết thế nào nữa. Bảo bố em không? Bảo tự bác nhiên nhân đi vai gọi đi cho thêm người anh. kia. Tưởng bố em có tiền á. Nhà em để tiền. Em ơi, Hôm qua bố em em làm hỏi như xem anh có không. em làm như thế này ấy, em dồn bố mẹ em vào đường cùng rồi. Chứ nó thật ra cha mẹ nào mà có tiền người ta cũng không như thế đâu. Bây giờ bố em chắc là không còn tiền rồi, vì em phá phách nhiều quá, tiêu xài nhiều quá đi. Bố em phải hỏi như này, mấy chục, nghe nó nhẹ nhàng thế. Em thì chả làm ra đồng nào. Em bây giờ em chỉ có cậy mẹ em đi làm nước ngoài là có tí tiền là em cứ ở nhà em cứ tiêu xài thoải mái à? Không nghĩ đến mẹ em ở bên kia. Đi làm vất vả từng ngày một em không biết à? Chồng thì chưa có, tiêu tiền thì chẳng nghĩ. Trời ơi, với cái thái độ đấy thì sớm muộn gì bố em cũng phải mãn nhà cho em. Cứ thử xem. Sao phải bán nhỉ? Em có làm gì đâu. Thôi chuyện đấy chuyện gia đình em thôi, có làm sao cũng chẳng nhìn thấy anh đâu. Đi hộ với anh nhóm lửa cho nó cơm ăn đi. Phải chơi đi. Suốt ngày với cái chuyện cãi cọ rồi nói nhau thế này, mệt lắm. Anh đi nấu đi. Lần sau nợ nần ai thì giải quyết ở ngoài nhá, đừng có vào nhà anh thế nhá. Cho họ tự về đây chứ em không dẫn họ về đây đâu. May là toàn là những cái người ta gọi là cũng chưa làm quá đấy. Họ có những người họ nóng tính lên thế nọ kia là họ còn không hỏi được, họ còn quậy phá rồi đấy. Không phải đơn giản đâu nhá. Mấy cái chuyện cá nhân của em giải quyết ở ngoài đi. Đi nhóm lửa trong nấu cơm ăn đi. Tạp thật đấy. Đây ta nói coi xem nào. Em đi ra để cho cái Sinh làm. Cho cái Sinh làm việc cho nó vất vả thì nó mới biết cái mùi vị của cuộc sống. Không là suốt ngày là thấy tiền là cứ tiêu xài như nước ấy. Đi làm thì chẳng ra đồng nào, tiêu tiền thì chả tiết kiệm gì cả. Tiền của bố mẹ em, tiền của anh à? Tiền nào cũng là tiền thôi, của bố mẹ em cũng thế thôi, của ai cũng thế thôi. Em tự làm ra em đi tiêu còn tiếc ấy, đừng có nói bảo là của bố mẹ. Bố mẹ em làm không vất à? Thế sao anh nói nhiều quá, làm việc của anh. Cái người gì lớn mà chả có đầu óc gì, không biết thương bố mẹ gì cả. Bố thương của mẹ em nhé. Anh cứ nói em nhiều, anh có con gái thì sau này con anh Làm gì làm nghĩ cho người lớn với. Không nói nhiều nữa, nhóm rửa cho nấu cơm ăn đi. Đun nước để cho anh tắm cho con. Bố thương nhé. Bố thương nhé, không lấy cái này đâu. Cái gì ạ? Chào anh á. Chào á. Cái thề này á.
Nhóm lửa cẩn thận vào. Không phải thái độ thế đâu. Có cháy đâu. Nhóm được thì bảo một câu nhá. Không phải là nhóm không được thì là rút cái củ ra vứt cho thôi nhá. Bảo cho người béo nhá. Hôm nay đi làm gì vậy? Ai đi hai quả táo à? Ai ở đâu ấy? Táo ngọt thế nhỉ? Đi hái bán này. Còn mình đi chứ. Đấy xinh lắm. Em chuyển rồi đi cho đi đun không, lấy nước cho con tắm. Đi ra đây nhé. Bố ta đi chơi nào. Chơi cá đi chơi đi. Đi chơi đi.